Cô xuống đây à? Bán tháng ở đấy, mùa bán hơn nào. Của tôi hết bao nhiêu ạ? Của cô tôi lấy 5.000. Đây em gửi. Cô xin. À em gửi nữa. Cô về nhá. Ai lại rào hết đường vào nhà mình thế này? Bố ơi! Mẹ ơi con về rồi này! Sao không thấy có ai nhỉ? Mẹ ơi! Mẹ! Mẹ ơi! Sao nhà của mình lại thành thế này? Bố mẹ đâu rồi? Không biết chuyện gì đã xảy ra với gia đình mình nữa. Thuê bao quý khách vừa gọi tạm thời không liên lạc được. Sao không gọi được nhỉ? Thuê bao quý khách vừa gọi tạm thời không liên lạc được. Xin quý khách vui lòng gọi lại sau. Sao mẹ đi đâu mà không gọi được vậy? Họ đi đâu mà họ cũng không nói với mình. Bây giờ mình biết đi đâu đây? Mong là gia đình mình không xảy ra chuyện gì. Hay là mình lên hỏi nhà bác xem có biết bố mẹ đi đâu không? Bác có nhà không ạ? Bác Tuấn ơi! Ô, không biết mọi người đi đâu hết rồi nhỉ? Bác Tuấn ơi! Không biết mọi người đi đâu hết rồi mà không có ai ở nhà nhỉ?
Thầy ơi. Ai đấy nhỉ? Sao cháu lại ngủ ở đây? Bác ạ. Bác là ai ạ? Cháu là con nhà ai là ngủ ở đây? Dạ, đây là nhà của cháu mà bác. Đây bác mua được mấy năm rồi? Cháu hôm qua vừa mới đi làm về, nhưng mà không thấy bố mẹ ở đâu. Nhưng mà đây là nhà của bố mẹ cháu mà bác. Cháu vừa mới đi làm về à? Dạ vâng. Cháu ở đây thì cái nhà đây là cả đất, cả nhà là bác mua rồi. Bố mẹ cháu nợ nần nhiều quá không biết đi đâu rồi. Họ bán lại đất với nhà cho bác rồi ạ? Vâng ạ. Thế bác có biết bố mẹ cháu chuyển đi đâu ở không ạ? Cháu gọi không được. Bác không biết đâu, bác mua được đất này được 5 năm rồi. 5 năm rồi ạ? Vâng. Cháu ở đây thì không được ở đây đấy nhá, cháu chuẩn bị dọn đồ đi nhá. Mai bác lại thuê người về phát đằng sau cọ này, vườn keo trên này nhá. Là không cho được ở đây đâu. Giờ cháu cũng không biết ở đâu. Bác cho cháu xin ở thêm vài hôm nữa được không ạ? Không được đâu, cháu xếp đồ đạc muốn đi đâu thì đi thôi. Dạ vâng. Cháu dọn đồ đi luôn cho bác nhá. Dạ vâng ạ. Em ơi, em thưa chị hỏi em có nhìn thấy cô này có sống ở gần đây không? Không. Chị cảm ơn nhé. Chị cho em hỏi chị có thấy cô này ở trong trường sống ở đâu không? Thấy người này ở trong trình sống ở gần đây không? Chú ơi, chú ơi cho cháu hỏi chút ạ. Chú ơi, cho cháu hỏi chút. Chú có nhìn thấy cô ở trong hình này sống ở gần đây không ạ? Hầu như không thấy. Chú không biết đâu. Không thấy. Vâng. Cháu tìm được mấy hôm nay rồi nhưng mà không biết bố mẹ cháu đi đâu. Giờ cháu muốn tìm một chỗ để làm nhà ở ấy. Chú có biết ở đây có ai có đất bán không ạ? Cháu muốn nhu cầu mua đất ở ạ. Dạ vâng. Thế chú có một mảnh bán Đất đấy ở đâu ạ? ở bãi soi suối kia kìa. Thế chú đưa cháu đi xem với ạ. Vâng. Ở đâu chú? Ở ngoài bãi soi ấy. Dạ vâng.
là từ cái suối này xuống đến cái suối to kia là theo cái vườn đồi sán kia lên đến cái gốc tre thóc kia. Chú định bán bao nhiêu? Chú định bán nếu cháu lấy thì chú bán tầm 2 triệu. 2 triệu vậy ạ. Chú có bớt thế nào không? Chú bán được nguyên 2 triệu. À vâng, nếu như triệu thì cháu lấy nhé. Cháu gửi tiền luôn. Chú ơi, chú đếm xem đủ chưa ạ? Vâng. Đủ rồi. Số tiền là đủ rồi cháu. Dạ vâng. Cháu bao giờ mới làm nhà? Dạ, cháu định ngày mai làm ạ. Vâng. Thế cháu ở đây xem rất chú về nữa này. Dạ vâng, cháu làm một tí nhé. Ừ.